Hãy hình dung tình huống này nhé. Bạn đang thức lúc 3 giờ sáng, nhìn chằm chằm lên trần nhà và tâm trí bạn đang chạy đua qua mọi thảm họa tài chính có thể xảy ra vào ngày mai. Xe của bạn có thể bị hỏng, máy tính xách tay của bạn có thể chết, bạn có thể mất việc, có thể thú cưng của bạn đang cần phẫu thuật gấp. Nghe có vẻ quen thuộc đúng không? Chà, điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói với bạn rằng có một con số tiền cụ thể có thể loại bỏ hầu như tất cả những buổi lo lắng nửa đêm này và thay đổi căn bản cách bạn điều hướng cuộc sống? Hầu hết mọi người nghĩ rằng các cột mốc tài chính chỉ là những con số tùy ý mà người giàu tạo ra để khiến phần còn lại của chúng ta cảm thấy mình không đủ tốt. Nhưng đây là điều có thể khiến bạn ngạc nhiên. Có tâm lý học và cả toán học thực sự đằng sau lý do vì sao một số tiền nhất định lại tạo ra những thay đổi rất lớn trong cuộc sống hàng ngày của bạn. Và yếu tố đổi cuộc chơi đầu tiên không phải là con số 25 tỷ đồng, cũng không phải là 2,5 tỷ đồng, mà là khoản tiền 250 triệu đồng. Tên tôi là Quý Đầu Tư và tôi dành quá nhiều thời gian để suy nghĩ về tiền bạc, tâm lý con người và lý do tại sao một số người dường như lướt qua khó khăn tài chính trong khi những người khác thì luôn căng thẳng vì số dư tài khoản ngân hàng của họ. Nếu bạn từng tự hỏi cảm giác thực sự khi có những mức tiền tiết kiệm khác nhau là như thế nào, và quan trọng hơn hết, mỗi cột mốc tiền bạc thay đổi cách bạn ra quyết định ra sao, hãy đảm bảo nhấn đăng ký kênh và bấm thích video này nếu nó giúp bạn nhìn nhận mọi thứ rõ ràng hơn nhé. Và bây giờ, trước khi đi sâu vào điều gì làm 250 triệu đồng trở nên đặc biệt, hãy để tôi vẽ cho bạn một bức tranh về cuộc sống khi có nó. Bạn có biết cảm giác đó không? Khi bạn đang đứng trong siêu thị và phải tính toán trong đầu xem mình có đủ khả năng mua ngũ cốc có thương hiệu hay buộc phải lấy loại không tên ăn giống như bìa ca tông. Hoặc là khi bạn bè bạn rủ đi ăn tối và bạn phải nghĩ ra một lý do thật khéo vì bạn không thể thừa nhận rằng mình không có đủ 600.000 đồng cho một bữa ăn, và có thể nó sẽ làm vỡ toàn bộ ngân sách cả tuần của bạn. Đây là thực tế của hàng triệu người sống bằng từng kỳ lương. Mỗi quyết định tài chính đều trở thành một phép tính căng não. Mọi chi phí bất ngờ đều giống như một thảm họa đang chờ kích hoạt. Bạn luôn phải phòng thủ với tiền hay vì có thể chủ động lựa chọn tương lai của mình. Nhưng đây là lúc mọi thứ bắt đầu trở nên thú vị. Có một hiện tượng tâm lý học rất cụ thể xảy ra khi bạn tích lũy được 250 triệu đồng đầu tiên, và điều này không liên quan đến việc bạn mua được đồ đắt tiền. Thực tế là hầu hết những người đạt được cột mốc này không thay đổi đáng kể thói quen chi tiêu của họ. Sự thay đổi thực sự tinh tế hơn và mạnh mẽ hơn rất nhiều. Điều đầu tiên thay đổi là mối quan hệ của bạn với rủi ro. Khi bạn không có tiền tiết kiệm, mọi quyết định đều có cảm giác nguy hiểm. Đổi việc, chuyển sang thành phố khác, hay thậm chí lên kế hoạch cho một chuyến du lịch, tất cả đều trở thành nguồn căng thẳng lớn, vì bạn biết rằng chỉ một bước đi sai có thể khiến bạn sụp đổ tài chính. Nhưng khi bạn có 250 triệu đồng nằm sẵn trong tài khoản, đột nhiên những quyết định đó trở nên có kiểm soát hơn. Bạn không nhất thiết phải nghỉ việc vào ngày mai để đi làm một nghệ sĩ nào đó, nhưng cuối cùng bạn dám yêu cầu một sự thăng tiến mà bạn đã nghĩ đến suốt hàng tháng. Bạn sẵn sàng đầu tư vào bản thân bằng cách tham gia các khóa học hay chứng chỉ có thể tăng khả năng kiếm tiền của bạn trong tương lai. Mạng lưới an toàn này không khiến bạn liều lĩnh, nhưng nó cho phép bạn nghĩ xa hơn việc chỉ sống sót đến kỳ lương tiếp theo. Và còn một điều thú vị nữa xảy ra trong não bộ của bạn khi bạn nhìn thấy số dư trong tài khoản ngân hàng lên đến 9 chữ số. Các nhà thần kinh học đã phát hiện rằng an ninh tài chính thực sự làm giảm mức cortisol. Cortisol là hormone căng thẳng chính của cơ thể của bạn. Khi cortisol cao, bạn lo âu, mất ngủ, suy nghĩ tiêu cực nhiều hơn. Điều này có nghĩa là đạt được 250 triệu đồng không chỉ thay đổi tài chính của bạn, mà còn thay đổi cách cơ thể bạn phản ứng trước những thử thách hàng ngày. Hãy nghĩ về lần gần nhất xe của bạn gặp trục trặc nhỏ. Nếu bạn sống bằng từng kỳ lương, cái đèn báo lỗi động cơ đó như trở thành một chiếc đồng hồ đếm ngược dẫn đến thảm họa tài chính. Bạn ngay lập tức bị căng thẳng, và lúc đó trong đầu của bạn có suy nghĩ là mình sẽ trả tiền sửa xe bằng cách nào, có phải quẹt thẻ tín dụng không, hay phải vay mượn tiền của người thân không. Nhưng khi bạn đã tiết kiệm được 250 triệu đồng, cái đèn báo lỗi đó cũng chẳng còn một sự bất tiện gì cả. Bạn khó chịu, điều đó là đúng, nhưng bạn không hoảng loạn. Sự chuyển đổi từ hoảng sợ sang khó chịu nhẹ này nghe có vẻ nhỏ, nhưng nó tạo ra hiệu ứng lan tỏa trong toàn bộ cuộc đời của bạn. Và khi bạn không còn liên tục lo lắng về tiền nữa, bạn bắt đầu đưa ra những quyết định tốt hơn. Nói chung, bạn ngủ ngon hơn, làm việc hiệu quả hơn, kiên nhẫn hơn với gia đình và bạn bè. Căng thẳng tài chính ảnh hưởng đến mọi khía cạnh hành vi của con người, và khi loại bỏ được căng thẳng đó, bạn sẽ giải phóng một lượng lớn năng lượng tinh thần được thực hiện cải thiện cuộc sống của mình. Nhưng đây là điều mà hầu hết mọi người không nhận ra về cột mốc 250 triệu đồng.
Phần lớn lợi ích không đến từ việc tiêu tiền, nó đến từ việc biết rằng tiền đang ở đó. Nếu mà nói về trong tài chính cá nhân, các chuyên gia gọi điều này là hiệu ứng quỹ khẩn cấp. Quỹ khẩn cấp là khoản tiền dự phòng giúp bạn xử lý rủi ro bất ngờ mà không hoảng loạn. Cái quỹ này không phải để tiêu xài mà là để tạo cảm giác an toàn cho bạn. Và đây có lẽ là một trong những khái niệm bị đánh giá thấp nhất trong toàn bộ lĩnh vực tài chính cá nhân. Quỹ khẩn cấp không thực sự chỉ dành cho các tình huống khẩn cấp. Nó là về sự an tâm. Bạn sẽ có cảm giác rằng dù chuyện gì xảy ra đi nữa, mình vẫn xoay sở được. Trên thực tế, đa số những người tích lũy được 250 triệu đồng tiền tiết kiệm không bao giờ phải dùng nó cho khủng hoảng. Thay vào đó, họ dùng nó cho cơ hội. Họ đầu tư vào giáo dục, họ bắt đầu kinh doanh, họ chuyển đến môi trường sống tốt hơn, hoặc đơn giản hơn, họ có đủ băng thông tinh thần. Băng thông tinh thần là khả năng tập trung và suy nghĩ khi không bị nỗi lo về tiền bạc chiếm chỗ, để tập trung vào tăng thu nhập thay vì chỉ cố gắng sống sót qua từng tháng. Ngoài ra còn có một yếu tố niềm tin và khí chất nữa, rất khó đo lường nhưng mà tôi không thể bỏ qua điều này. Và khi bạn biết mình có tiền trong tài khoản ngân hàng, bạn mang theo một phiên bản khác của chính mình, bạn có thể đàm phán tốt hơn, bạn sẵn sàng từ chối những thỏa thuận tồi bởi vì bạn không tuyệt vọng và không túng thiếu tiền bạc. Và chính sự tự tin này thường dẫn đến cơ hội làm việc tốt hơn, các mối quan hệ lành mạnh hơn, kết quả cuộc sống tích cực hơn nói chung. Bây giờ bạn có thể đang nghĩ rằng 250 triệu đồng nghe có vẻ hay đấy, nhưng nó là một con số không thể với tới đối với tôi. Đặc biệt nếu hiện tại bạn đang cuộc sống chật vật, lâu lâu còn về xin tiền bố mẹ và bị bố mẹ chửi cho một tăng lên bờ xuống ruộng để tiết kiệm 2,5 triệu đồng mỗi tháng. Nhưng đây là điều thú vị về tâm lý con người. Phần khó nhất không phải là tiết kiệm tiền, phần khó nhất là xây dựng bản sắc của một người biết tiết kiệm tiền. Hầu hết mọi người tiếp cận việc tiết kiệm tiền giống như ăn kiêng tạm thời. Họ cắt giảm chi tiêu mạnh tay trong vài tháng, tiết kiệm rất quyết liệt, rồi sau đó kiệt sức, không muốn tiết kiệm nữa và quay trở lại thói quen chi tiêu cũ. Nhưng những người đạt được cột mốc 250 triệu đồng không xem tiết kiệm là một sự hy sinh ngắn hạn. Họ xem đó là một kiểu người mà họ trở thành, và sự thay đổi về bản sắc này cực kỳ quan trọng bởi vì nó ảnh hưởng đến mọi quyết định tài chính của bạn đưa ra. Khi bạn bắt đầu nhìn nhận mình là một người biết tiết kiệm tiền, bạn sẽ dần nhận ra những cơ hội giảm chi phí mà trước đây bạn chưa từng để ý tới. Bạn trở nên sáng tạo hơn trong việc tìm kiếm nguồn thu nhập bổ sung. Bạn bắt đầu suy nghĩ dài hạn thay vì chỉ theo sự thỏa thuận ngay lập tức. Và điều tuyệt vời nhất trong quá trình này là nó càng ngày càng dễ dàng hơn. Tiết kiệm 25 triệu đồng đầu tiên là một trải nghiệm rất khắc nghiệt. Nó đòi hỏi thay đổi lớn trong cuộc sống và ý chí duy trì liên tục. Nhưng 25 triệu đồng tiếp theo là dễ dàng hơn rất nhiều, bởi vì lúc này bạn đã hình thành thói quen, tư duy đúng. Và đến khi bạn đang tiết kiệm lần thứ 5 hay thứ 6, toàn bộ quá trình này gần như trở thành tự động. Kiểu như là nó thành thói quen luôn các bạn ạ. Ngoài yếu tố tâm lý, còn có một thực tế toán học khiến mốc 250 triệu đồng trở nên đặc biệt mạnh mẽ. Số tiền này đủ để xử lý phần lớn các cú sốc tài chính khiến cuộc sống của mọi người bị trật bánh: sửa xe, hóa đơn y tế, mất việc đột ngột, khẩn cấp trong gia đình. Ôi nhiều lắm, kể trong video này không hết đâu. Hầu hết những tình huống này đều có thể giải quyết được với dưới 250 triệu đồng. Điều đó có nghĩa là khi bạn đạt được cột mốc này, bạn gần như miễn nhiễm với hầu hết những thảm họa tài chính khiến người khác bị mắc kẹt trong vòng lặp lương, hết tiền chờ lương. Nhưng có lẽ sự thay đổi quan trọng nhất khi bạn tiết kiệm được 250 triệu đồng đầu tiên là cách bạn bắt đầu nhìn nhận tiền bạc. Thay vì xem tiền bạc như thứ mỗi tháng đến hết rồi lại biến mất, bạn bắt đầu nhìn tiền như một công cụ giúp nhân lên sự lựa chọn của mình. Trước khi có tiết kiệm tiền, tiền luôn có cảm giác khan hiếm và hữu hạn. Mỗi đồng chia ra là một đồng biến mất vĩnh viễn. Nhưng khi bạn có 250 triệu đồng làm nền tảng tài chính, bạn bắt đầu nhận ra rằng tiền có thể tạo ra tiền nhiều hơn. Và đây là thời điểm mọi người bắt đầu quan tâm đến những khái niệm như đầu tư, công việc phụ, thu nhập thụ động. Điều này không có nghĩa là họ trở thành một thiên tài tài chính, mà vì cuối cùng họ đã có đủ không gian tinh thần để suy nghĩ vượt ra ngoài việc chỉ trang trải những chi phí cơ bản. Khi bạn không còn lo lắng liên tục về tiền thuê nhà, bạn mới bắt đầu nghĩ đến những khoản hưu trí. Khi bạn không còn căng thẳng vì đứng giữa chợ không biết hôm nay ăn gì, mình có nên ăn bò Cuba không ta, bạn mới có thể dành thời gian để nghiên cứu thị trường chứng khoán. Và đây là điều có thể khiến bạn bất ngờ. Một người có 250 triệu đồng tiền tiết kiệm, thực chất họ gần với tự do tài chính hơn so với một người không có khoản tiết kiệm nào. Ngay cả khi người kia kiếm được thu nhập gấp 10 lần thu nhập của bạn. Bạn đang hỏi tại sao hả? Bởi vì người có tiền tiết kiệm đã phát triển được kỹ năng quan trọng nhất trong hành trình xây dựng sự giàu có, không phải là kiếm tiền mà là giữ tiền. Bạn có thể đã từng thấy những người kiếm thu nhập rất cao, nhưng bằng cách nào đó lúc nào họ cũng tay trắng. Họ lấy xe đắt tiền, sống trong những căn hộ sang trọng,
ăn ở những nơi nhà hàng bán 500.000 đồng cho một dĩa salad, nhưng họ không có bất kỳ khoản tiền tiết kiệm nào. Trong khi đó, bạn có thể biết một người kiếm được khoảng 1 tỷ đồng mỗi năm, nhưng vẫn tích lũy được khoản tiền tiết kiệm đáng kể, đơn giản vì họ chủ đích trong cách chi tiêu mà thôi. Cái điều quan trọng này tôi muốn nhắc lại thêm một lần nữa. Sự khác biệt không nằm ở thu nhập, mà nằm ở tư duy. Về việc đạt 250 triệu đồng tiền tiết kiệm, giống như việc bạn hoàn thành một khóa học tổng hợp về tài chính đúng đắn vậy đó. Bạn học cách phân biệt rõ ràng giữa mong muốn và nhu cầu. Bạn trở nên thành thạo trong việc cắt giảm chi phí và không cảm thấy thiếu thốn. Và quan trọng nhất, bạn phát triển được sự kiên nhẫn, trì hoãn, sự hài lòng. Bây giờ hãy nói về 250 triệu đồng thực sự giúp bạn làm được gì trong thực tế nhé. Đầu tiên, xe cộ. Số tiền này có thể đủ xử lý gần như mọi sửa chữa ô tô, miễn là bạn không thay toàn bộ động cơ. Hầu hết các tình huống khẩn cấp về xe thường rơi vào khoảng từ 500 đến cao lắm là 75 triệu đồng mà thôi. Khi bạn có đủ 250 triệu đồng trong ngân hàng, vấn đề xe cộ chuyển từ thảm họa tài chính sang một sự bất tiện hơi khó chịu. Tiếp theo là y tế. Các tình huống khẩn cấp y tế cũng trở nên có thể kiểm soát. Ngay cả khi không có bảo hiểm tốt, phần lớn các ca khám chăm sóc khẩn cấp, đi cấp cứu hoặc các thủ thuật nhỏ đều nằm trong khả năng chi trả của bạn. Bạn sẽ không thể chi trả một ca phẫu thuật lớn chỉ với 250 triệu đồng, nhưng bạn hoàn toàn có thể xử lý phần lớn các vấn đề sức khỏe bất ngờ mà không rơi vào hoảng loạn tài chính. Còn nói về việc mất việc làm, có lẽ là một kịch bản tài chính đáng sợ nhất đối với hầu hết mọi người. Với 250 triệu đồng, nó trở thành thứ mà bạn có thể sống sót qua được. Số tiền này cho bạn khoảng 3 đến 6 tháng để tìm một công việc mới, tùy vào mức chi tiêu của bạn. Với chừng đó thời gian là vô cùng quý giá, cho phép bạn chọn một cơ hội tiếp theo thay vì tuyệt vọng chấp nhận lời đề nghị đầu tiên xuất hiện. Nhưng đây mới là lúc mọi thứ bắt đầu trở nên thực sự thú vị. Giống như với việc có 250 triệu đồng không chỉ giúp bạn tránh thảm họa, nó còn tạo ra những cơ hội mà nếu không có tiền tiết kiệm, bạn sẽ không bao giờ chạm tới. Ví dụ, bạn nghe nói về một mối làm ăn có thể giúp bạn tăng thu nhập thêm khoảng 250 triệu đồng mỗi năm, nhưng chi phí ban đầu là 50 triệu đồng. Nếu không có tiền tiết kiệm, đây là một điều bất khả thi đối với bạn. Nhưng với nền tảng tài chính vững chắc, đó là một khoản đầu tư rất rõ ràng. Hoặc có một hôm bạn đang ngồi uống cà phê chill buổi sáng và có một người bạn đến nói với bạn rằng mình đang bắt đầu khởi nghiệp và đang tìm một nhà đầu tư nhỏ. Nếu bạn không có tiền tiết kiệm, bạn chỉ có thể chúc bạn may mắn mà thôi. Nhưng với 250 triệu đồng, bạn có quyền lựa chọn tham gia vào một cơ hội có thể thay đổi hoàn toàn quỹ đạo tài chính của bạn. Tất nhiên, tôi không nói rằng bạn nên đem toàn bộ quỹ khẩn cấp của bạn đi đầu tư vào dự án tiền điện tử của bạn bè nhé. Vì tiền điện tử là tài sản rủi ro cao, biến động mạnh, không phù hợp để dùng toàn bộ tiền dự phòng. Nhưng vấn đề ở đây là có lựa chọn luôn khác hoàn toàn với không có lựa chọn nào cả. Và tác động tâm lý của tiền tiết kiệm không chỉ dừng lại ở quyết định tài chính. Khi bạn có tiền tiết kiệm, bạn có thể ngủ ngon hơn, và tôi nói điều này theo nghĩa đen. Các nhà nghiên cứu cho thấy những người có quỹ khẩn cấp báo cáo chất lượng giấc ngủ tốt rõ rệt hơn so với những người không có tiền tiết kiệm. Hóa ra căng thẳng tài chính là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây mất ngủ. Này, bạn có đang mất ngủ không đấy? Nếu có thì bình luận ở dưới cho tôi biết nhé. Và khi bạn loại bỏ được nỗi lo đó, lợi ích cho sức khỏe xuất hiện gần như ngay lập tức. Các mối quan hệ của bạn cũng được cải thiện. Căng thẳng về tiền bạc được xem là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến ly hôn và xung đột trong gia đình. Khi bạn không còn liên tục lo lắng về hóa đơn, bạn có nhiều năng lượng cảm xúc hơn để đầu tư cho những người bạn yêu thương. Bạn ít cáu kỉnh hơn, ít lo âu hơn và hiện diện nhiều hơn trong các tương tác với người khác. Ngoài ra, còn một điều rất đáng nói về sự tự tin đi kèm với việc có tiền trong tài khoản ngân hàng. Bạn bước vào các buổi phỏng vấn xin việc theo một cách hoàn toàn khác. Khi bạn biết rằng mình không ở hết tuyệt vọng cần công việc này, bạn có nhiều khả năng đàm phán lương và phúc lợi bởi vì bạn không hành động từ nỗi sợ hãi. Sự tự tin này thường dẫn đến một lời mời làm việc tốt hơn, mức lương cao hơn, và từ đó tạo ra một vòng phản hồi tích cực giúp đẩy nhanh tiến trình tài chính của bạn. Nhưng bây giờ hãy nói về con voi trong phòng của bạn mà bạn thường hay né tránh nó. 250 triệu đồng nghe có vẻ như một con số khổng lồ, đặc biệt nếu như hiện tại bạn chỉ đang sống từ lương mà thôi. Tin tốt là bạn không cần phải tiết kiệm tất cả cùng một lúc. Trên thực tế, việc cố gắng tiết kiệm quá mạnh tay cùng một lúc thường phản tác dụng bởi vì nó không bền vững. Những người tiết kiệm thành công nhất mà tôi biết đều bắt đầu với những con số rất nhỏ, có thể là 1 triệu đồng mỗi tháng, thậm chí chỉ 200.000 đồng mỗi tháng mà thôi. Chìa khóa không nằm ở số tiền ban đầu mà nằm ở tính nhất quán. Khi bạn xây dựng được thói quen tiết kiệm một khoản nào đó mỗi tháng, bạn hoàn toàn có thể tăng tần số tiền đó lên khi thu nhập của bạn tăng lên, hoặc khi bạn tìm ra một cách giảm chi phí. Và đây là một bài kiểm tra thực tế có thể khiến bạn bất ngờ đấy.
Tại Việt Nam, rất nhiều người không hề nhận ra mỗi năm mình chi hàng chục triệu đồng cho những khoản tưởng như rất nhỏ như cà phê mỗi ngày, ăn uống bên ngoài, mua sắm tiện lợi, đồ phát sinh không kế hoạch. Và con số này thậm chí còn chưa bao gồm những khoản lớn như trả góp xe, trả góp điện thoại, các gói đăng ký giải trí, ứng dụng. Nếu bạn chỉ cần chuyển hướng khoảng 1/3 những khoản chi đó sang tiết kiệm một cách có chủ đích, bạn hoàn toàn có thể tích lũy được 250 triệu đồng chỉ trong vòng vài năm mà thôi. Tôi không nói rằng bạn không bao giờ nên uống cà phê hay không được ăn nhà hàng. Điều tôi muốn nhấn mạnh là đa số mọi người linh hoạt về ngân sách hơn họ tưởng. Sự khác biệt giữa một người xây dựng được tiền tiết kiệm và một người không bao giờ có thường nó đến từ nhận thức và sự chú ý, chứ không phải mức thu nhập. Hiệu ứng cộng hưởng của việc có 250 triệu đồng tiền tiết kiệm vượt xa sự an toàn tài chính trước mắt của bạn. Nó thay đổi cách bạn nhìn nhận rủi ro, cách bạn tiếp cận cơ hội và cách bạn lập kế hoạch cho tương lai. Quan trọng nhất, nó chứng minh cho bạn rằng mình có khả năng đạt được mọi mục tiêu tài chính. Và niềm tin đó tạo ra động lực cho bạn những thành tựu lớn hơn nữa trong tương lai. Khi bạn tiết kiệm được 250 triệu đồng đầu tiên, bạn bắt đầu suy nghĩ khác về 250 triệu đồng tiếp theo và rồi lần tiếp theo nữa. Và sự chuyển đổi này xảy ra khi bạn tiết kiệm được 250 triệu đồng đầu tiên. Thực ra không chỉ nằm ở con số đó. Điều này không chỉ là về tiền, nó là về việc trở thành kiểu người có tiền tiết kiệm. Và khi bản sắc đó thay đổi, nó tạo ra hiệu ứng rợn sóng, lan ra mọi ngóc ngách trong cuộc sống của bạn theo những cách mà chính bạn không ngờ tới. Hãy nói về một khái niệm gọi là mệt mỏi khi ra quyết định. Nghe có vẻ như một thuật ngữ doanh nghiệp sáo rỗng nào đó, nhưng thực tế đây là một hiện tượng tâm lý rất thật. Mệt mỏi khi ra quyết định là trạng thái não bộ quá tải do phải đưa ra quá nhiều lựa chọn liên tục, khiến bạn kiệt sức, căng thẳng và ra quyết định kém hơn. Mỗi ngày bạn đưa ra hàng trăm, thậm chí hàng nghìn quyết định nhỏ. Tôi nên mua mì ống nhãn chung hay mì ống thương hiệu? Tôi có đủ khả năng ăn trưa ngoài hôm nay hay không? Hay nên tự mang bánh mì theo? Đổ xăng thường là đủ hay phải trả thêm tiền xăng cao cấp? Mỗi quyết định vi mô như vậy đốt cháy một phần năng lượng tinh thần của bạn. Và đến cuối ngày bạn không chỉ mệt vì việc, mà mệt vì liên tục phải tính toán mình có đủ khả năng chi trả hay không. Nhưng đây là điều xảy ra khi bạn có 250 triệu đồng trong ngân hàng. 90% những quyết định tài chính nhỏ nhặt đó đột nhiên trở nên không còn quan trọng nữa. Bạn không chọn mì ống thường hay mì ống thương hiệu vì lo sợ tài khoản ngân hàng của mình. Bạn chọn trên thứ mà bạn thực sự thích. Điều đó nghe có vẻ nhỏ nhưng hãy tưởng tượng xem, bạn sẽ có thể giải phóng bao nhiêu năng lượng tinh thần nếu bạn không còn phải thực hiện 50 phép tính sinh tồn mỗi ngày. Tôi từng nghe một người kể rằng lần đầu tiên họ bước vào siêu thị, sau khi tiết kiệm được 250 triệu đồng, họ gần như đã khóc. Không phải vì đột nhiên đi trong siêu thị mà họ bị phát điên đâu nha, mà vì họ nhận ra một điều rất đơn giản nhưng rất sâu sắc. Mình có thể tập trung vào những món mà mình yêu thích, chứ không phải những món mình bắt buộc phải ăn. Đó chính là mức độ tự do mà hầu hết mọi người thậm chí không nhận ra rằng họ đang thiếu điều đó, cho đến khi họ trải nghiệm nó lần đầu tiên. Bây giờ hãy thực tế một chút về điều mà các cố vấn tài chính không phải lúc nào cũng nói rõ. Tiết kiệm được 250 triệu đồng không khiến bạn trở nên giàu có. Điều đó không có nghĩa bạn có thể nghỉ việc vào ngày mai và trở thành một vận động viên như Ronaldo hay là Messi đâu ha. Bỏ qua điều đó đi anh bạn. Bạn cũng sẽ suy nghĩ rất kỹ trước khi mua một món đồ trị giá 25 triệu đồng mà bạn thực sự cần. Nhưng thứ mà 250 triệu đồng mang lại cho bạn là một điều quan trọng hơn cả tiền. Đó là không gian để thở. Và không gian để thở chính là nền tảng của mọi quyết định tài chính tốt. Khi bạn không còn thở hổn hển vì thiếu tiền, bạn mới có thể suy nghĩ chiến lược về tài chính của mình, thay vì chỉ phản ứng với cuộc khủng hoảng tiếp theo vừa bất ngờ xuất hiện trước mắt bạn. Có thể bạn bắt đầu nhận ra rằng bảo hiểm xe hơi sắp đến hạn gia hạn, và lần này bạn thực sự có thời gian để so sánh, tìm hiểu và chọn mức giá tốt hơn, thay vì chỉ chấp nhận bất cứ con số nào họ gửi cho bạn. Hoặc bạn nhận ra rằng gói cước điện thoại của mình đột ngột đắt một cách vô lý, và bạn hoàn toàn có thể chuyển sang một gói rẻ hơn mà không phải lo lắng về các khoản phí phát sinh. Những tối ưu hóa như vậy có thể giúp bạn tiết kiệm 1 đến 2,5 triệu đồng mỗi tháng. Nghe thì không lớn, nhưng khi bạn không còn căng thẳng về tiền, bạn dễ dàng nhận ra những cơ hội tiết kiệm kiểu này hơn rất nhiều. Và theo thời gian, những khoản tối ưu nhỏ đó cộng dồn lại trở thành một con số thực sự nghiêm túc và cực kỳ lớn, khiến mục tiêu tài chính tiếp theo của bạn dễ dàng đạt được hơn hẳn. Có một điều thú vị về tâm lý con người mà hầu hết mọi người không nhận ra. Khi bạn không có tiền tiết kiệm, mỗi đồng tiền đều cảm thấy cực kỳ quý giá. Bởi vì mất đồng tiền đó đồng nghĩa với việc mình đang tiến thêm một bước về phía thảm họa tài chính. Nhưng khi bạn đã tiết kiệm được 250 triệu đồng, từng đồng tiền riêng lẻ bắt đầu bớt nặng nề hơn.
Và điều này nghe có vẻ nghịch lý, lại khiến bạn sẵn sàng chi nhiều hơn cho những thứ có thể tăng tiềm năng kiếm tiền của bạn. Điều này rất quan trọng. Một người không có tiền tiết kiệm có thể bỏ qua một sự kiện kết nối giá trị 1 triệu đồng, bởi vì số tiền đó quá lớn đối với bạn hiện tại khi bạn đang sống bằng từng kỳ lương. Nhưng một người đã có 250 triệu đồng tiết kiệm có thể tham dự chính sự kiện đó, và cuối cùng họ gặp gỡ được nhiều người và nhận được nhiều lời đề nghị cho họ một công việc mới trả thêm 125 triệu đồng mỗi năm. Mạng lưới an ninh tài chính không khiến bạn bất ổn với tiền, nhưng nó khiến bạn sẵn sàng đầu tư vào cơ hội. Và tôi đã từng chứng kiến điều này xảy ra vô số lần. Những người xây dựng được một khoản tiền tiết kiệm đáng kể đầu tiên thường trải qua một cú tăng tốc đột ngột trong sự nghiệp. Không phải vì tiền tự động mang lại sự thăng chức cho họ, mà vì an ninh tài chính mang lại sự tự tin cho họ để nắm lấy những cơ hội mà người khác đơn giản là không đủ khả năng mạo hiểm. Bây giờ hãy nói về một điều hiếm khi được nhắc đến trong các bài viết tài chính cá nhân, nhưng lại được trải nghiệm rất rõ trong cuộc sống thực. Đó là động lực xã hội của tiền bạc. Khi bạn liên tục căng thẳng về tình hình tài chính của mình, nó ảnh hưởng đến cách bạn tương tác với người khác theo những cách rất tinh tế nhưng cực kỳ quan trọng. Bạn có thể tránh các tình huống xã hội vì bạn không đủ khả năng tham gia, cảm thấy xấu hổ vì điều đó, về khó khăn tài chính của mình, trở nên khép kín và thu mình trong những căn phòng. Thậm chí bạn có thể phát triển sự oán giận ngầm đối với những người có vẻ ổn định tài chính hơn và thành công hơn mình. Và đó là lý do vì sao 250 triệu đồng không chỉ là một con số trong tài khoản ngân hàng của bạn. Nó là một sự chuyển đổi tâm lý toàn diện chạm đến mọi khía cạnh cuộc sống. Từ việc ngủ ngon hơn vào ban đêm đến việc bước vào các buổi phỏng vấn với sự tự tin thực sự, chứ không phải trong tình huống tuyệt vọng vì đã xin nhiều chỗ lắm rồi. Cột mốc này tạo ra một hiệu ứng domino mà hầu hết mọi người không bao giờ nhìn thấy được từ bên ngoài. Và nếu như lúc này bạn đang nhìn chằm chằm vào số dư tài khoản ngân hàng của mình có một con số 0 tròn trịnh, đừng lo lắng quá mà mất ngủ nhé. Hãy bắt đầu thật nhỏ, hãy kiên định và hãy nhớ điều này. Con người mà bạn trở thành trong quá trình tiết kiệm 250 triệu đồng đầu tiên có giá trị lớn hơn rất nhiều so với số tiền bạn đã tiết kiệm được. Ok, và video đến đây đã hết rồi. Nếu bạn muốn hiểu rõ về tài chính cá nhân thì đừng quên đăng ký kênh của mình nhé. Hẹn gặp lại bạn trong tập tiếp theo.